mọi người, là Như đây. Hôm nay Như sẽ chia sẻ với mọi người về một lĩnh vực hoàn toàn khác so với công việc người mẫu hàng ngày của Như. Đó là Như đã tham gia một khóa học làm gốm dài hạn. Và trong đợt dịch trước, vì có khá nhiều thời gian rảnh nên Như đã tìm hiểu một lớp học làm gốm ở vườn nhà gốm. Vì Như cũng đã thích làm gốm lâu rồi và nhân dịp này có thời gian nên Như đã quyết định tham khảo và tham gia khóa học dài hạn diễn ra 16 buổi để được luyện tập và thực hành nhiều hơn nữa nè. Và khi tham gia khóa học này, Như sẽ được học về tất cả các công đoạn để làm nên một sản phẩm gốm hoàn thiện, như là nhào đất, tạo hình, trang trí, phủ men và nung. Khi nói đến các dòng gốm thủ công của Việt Nam, chắc chắn các bạn sẽ nghĩ ngay đến gốm Bát Tràng đúng không? Và điều đó đối với Như thật sự dễ hiểu, bởi vì gốm Bát Tràng đã có ngàn năm lịch sử. Và tuy nhiên ở ba miền của đất nước Việt Nam, ở đâu cũng có làng nghề gốm thủ công truyền thống cả. Ở miền Bắc theo Như biết thì có gốm Bát Tràng, ở miền Trung thì có gốm Bào Trúc, được ảnh hưởng từ nền văn hóa Chăm-ba. Còn ở miền Nam của chúng ta thì có gốm Biên Hòa, gốm Lái Thiêu và gốm Cây Mai, gọi chung là gốm Nam Bộ. Và bước đầu tiên trong quá trình học làm gốm chính là nhồi đất. Và đây là lúc anh Tuấn, giảng viên, hướng dẫn mình nhồi đất. Khi nào nhào đất mà có đúng hình xoắn ốc như ảnh là đúng rồi đó mọi người. Và mọi người nhìn video vậy thôi, nhìn ảnh thấy làm điêu luyện với đơn giản quá trời. Nhưng mà tới lúc mình luyện tập thì nói chung là vô cùng khó, không có dễ một tí nào luôn á nha. Lúc này mình nhồi đất thì chưa có quen nên cục đất cứ xoay lung tung á. Nói chung lúc hồi nãy nhìn anh Tuấn ảnh nhồi đất thì nhìn thấy nó rất là mượt mà, rất là dễ luôn. Mà tới khi mình làm thì ai ngờ nó khó kinh khủng luôn á. Một lưu ý nhỏ mà không, lưu ý này rất quan trọng đó nha. Như sẽ nói với mọi người biết là cái phần nhồi đất của mình rất quan trọng. Bởi vì khi mà mình nhồi đất là mình đã đẩy được cái bọt khí của đất từ ở trong ra ngoài, để những cái lỗ hổng khí đó sẽ không có làm cái khối đất của mình mất cái sự liên kết và giảm cái chất lượng của sản phẩm. Nếu mà mình khi mà mình nhồi đất chưa có đẩy hết các bọt khí ở ngoài ra, bọt khí ở trong ra ngoài thì mà khi mà mình nung sản phẩm thì chắc chắn sản phẩm có thể bị nứt hoặc là bị nổ. Nói chung là khi làm như vậy thì bao nhiêu công sức trước đó của mình mấy cái công đoạn khi mà mình làm xong, mình nâng niu sản phẩm của mình và mình chờ đợi thì chắc chắn nhận lại một điều đó là thất vọng đó mọi người. Nên mọi người cần phải chăm chỉ và siêng năng, nói chung là cố gắng vượt qua cái giai đoạn nhồi đất này nha. Nói chung là Như thấy cái giai đoạn này thật sự là khó, bởi vì Như chưa có quen được nên thấy rất là khó để làm luôn á. Nhưng mà cái công đoạn này, những cái bạn học viên hoặc là những cái bạn nào tham gia khóa học là cần phải học và luyện tập trước. Bởi vì mình có nghe anh Tuấn nói nhồi đất nhìn thì đơn giản, nhưng mà thật ra đa số các bạn khi mà đến học đều phải mất hơn một buổi thì mới bắt đầu là ổn rồi quen tay hơn. Thì lúc đó mấy kiểu giống như mình tự tin hơn, bắt đầu mình cảm thấy là mình cảm giác được là mình làm được. Thứ nhất là mình quen, thứ hai là cái cảm giác của mình mình chạm vào cục đất bắt đầu mình quen cái lực tay hơn, và lúc đó là bắt đầu làm được mọi người. Vì mình tham gia lớp học dài hạn nên mình sẽ học tại xưởng cùng các anh chị nghệ nhân ở đây luôn. Và khi học ở đây thì thật sự là tuy có hơi nóng một xíu, nhưng mà bù lại là được quan sát mọi người làm việc và sẽ học hỏi thêm được nhiều cái điều thật sự là thú vị luôn á. Còn như rất như cảm nhận là các nghệ nhân ở đây kiểu là mọi người rất là giỏi luôn và rất là yêu nghề và có rất nhiều năm kinh nghiệm trong việc làm gốm. Và mọi người rất là nhiệt tình và thân thiện, giúp cho Như được
kiểu giống như là mỗi lần mà Như thắc mắc đó là mọi người tận tình nói cho Như và phân tích cho Như hiểu. Vì Như cũng là một cái người kiểu như là ngoại đạo nên Như học rất là chậm, thật sự học rất là chậm, nhưng mà mọi người rất là thân thiện và kiểu như mọi người rất là nhiệt tình á, chỉ cho Như. Và sau hơn nửa buổi thì Như đã bắt đầu quen dần với cách nhồi đất và nhồi nhanh hơn á, mọi người có thấy không? Nó bắt đầu là chuyên nghiệp hơn rồi đó, và từ từ là đúng kỹ thuật rồi đó, mọi người thấy không? Nó bắt đầu làm rất là kiểu được rồi đó, bắt đầu là quen với cách nhồi đất và mấy cái kỹ thuật hơn. Thấy chưa, bây giờ là chuyên nghiệp rồi đó nha. Và sau một hồi tập mãi không được á, thì anh Tuấn lại hướng dẫn mình một lần nữa. Nói chung là khó lắm nha mọi người, nhưng mà tại vì mình thích nên phải cố gắng nhiều hơn. Sau một hồi luyện tập á, và dưới sự hướng dẫn của anh Tuấn, thì mọi người thấy không, sự chuyên nghiệp đã xuất hiện ở trên bàn tay của mình rồi đó. Mọi người thấy chưa? Đó, bắt đầu làm được rồi đó nha. Giỡn, bắt đầu tôi cười rồi đó. Tôi cười là tôi làm được rồi đó nha. Nói chung là khó thật, nhưng mà cố gắng á, thì sẽ làm được mà. Nói chung là khá là vui rồi mọi người ơi. Nó bắt đầu là có hình xoắn ốc rồi đó nha. Đúng là thầy Tuấn siêu giỏi đó mọi người. Rất thích luôn. Trời ơi, khúc này là tao nói kiểu giống như là bao nhiêu cái sự tự tin, bao nhiêu cái sự hãnh diện á, bắt đầu nó xuất hiện luôn á. Kiểu như là ôi trời, làm được rồi nè. Nó, mọi người thấy chuyên nghiệp chưa? Bắt đầu là xịn lại đó nha. Quá tuyệt vời mọi người ơi. Mới chỉ là công đoạn tìm hiểu về các loại đất thôi và nhồi đất thôi đó, nhưng mà đối với Như, đó là cả một kho kiến thức bổ ích rồi. Và để chọn được nguồn đất phù hợp và chất lượng cho ra những sản phẩm đẹp, các anh chị ở xưởng đã tốn rất nhiều công sức đó nha. Mà sau đó còn rất nhiều công đoạn khác để khi sản phẩm gốm đến tay người dùng là sản phẩm đẹp và chất lượng. Và khi Như được học ở đây, Như được tìm hiểu về gốm thủ công Nam Bộ và tận mắt chứng kiến các anh chị nghệ nhân làm từng công đoạn sản xuất. Nói chung là Như thấy cái sản phẩm làm gốm và cái nghề này á, thật sự là một cái không đơn giản một chút nào luôn. Nói chung là Như mới trải nghiệm công đoạn nhồi đất đầu tiên thôi á, mà cũng đã thấy rất là vất vả. Nhưng mà vì niềm đam mê và những điều Như muốn học hỏi những điều mới và trải nghiệm những điều mới lạ hơn nữa, nên Như đã quyết tâm tham gia và tiếp tục cố gắng đó mọi người.
Và nói chung á, là khúc này á, là mọi người đã thấy chi tiết về sự chuyên nghiệp của Như chưa? Nói chung là cũng là một sao nhờ, mình nghĩ mình cũng là một nghệ nhân bé bé và mới nè, thấy không? Nói chung là bây giờ thích lắm mọi người ơi, bởi vì Như đã nhồi được nhờ đất thành công rồi. Nói chung là rất thích, và bắt đầu mọi người thấy không, cái sự chuyên nghiệp hẳn lên luôn á. Tuy là cái tay còn hơi bị đơ đơ thôi, nhưng mà đã nhồi được xoắn ốc rồi nè mọi người thấy không? Bắt đầu á, là Như đã cuộn được xoắn ốc rồi đó. Nói chung là cảm giác về buổi học đầu tiên của Như thì Như rất là vui và rất là hạnh phúc luôn. Thì mình đã vượt qua được cái thử thách lần này. Và một điều Như rất hạnh phúc nữa, đó là Như đã được học thêm một điều mới nữa. Vậy là buổi học đầu tiên đã hoàn thành rồi. Như cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem hết video cùng với Như nhé. Và mong mọi người sẽ ủng hộ Như trong các video học làm gốm tiếp theo nha. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại.